Rất vui được chào đón các bạn trở lại với kênh Thủy Sinh Kiệt Atomy. Ở video trước, có nhiều bạn đã nhắn tin hỏi mình là nuôi cá ngoài trời thì cần lưu ý những gì. Vậy nên hôm nay mình sẽ tổng hợp cho mọi người những điều quan trọng nhất để có được một hồ nuôi cá ngoài trời đẹp. Đừng bỏ qua video này vì sẽ có quà tặng bất ngờ dành cho các bạn đấy. Khi nuôi cá ngoài trời thì bạn nên chọn một cái hồ có kích thước lớn. Lý do là vì hồ càng rộng thì nhiệt độ nước càng ổn định, cá sẽ ít bị sốc nhiệt do nắng gắt hay là bị lạnh về đêm. Hồ nuôi lớn còn giúp cá có thêm nhiều không gian để bơi lội, hệ vi sinh trong hồ cũng sẽ ổn định hơn. Mọi người nên tránh dùng hồ quá nhỏ hoặc là quá nông, vì những loại cá như là bảy màu hay là bình tích thì chúng khá là nhạy cảm với cái sự thay đổi nhiệt độ đột ngột. Còn về vấn đề diện tích hồ nuôi thì nó sẽ tùy thuộc vào không gian sẵn có của mỗi người. Nhưng theo mình nghĩ thì bạn nên thiết kế rộng rãi một tí để đảm bảo môi trường nước nó sẽ ổn định hơn. Thường thì mình ưu tiên sử dụng hồ từ 30 lít nước trở lên. Hồi đầu thì mình đặt hồ ở góc sân nhìn rất là đẹp, nắng chiếu vô khá là long lanh. Nhưng chỉ khoảng tầm một tuần sau là nước đã chuyển sang màu xanh. Do nhà mình hướng Tây, nắng chiếu vào một cách trực diện nên làm cho rêu tạo phát triển rất là nhanh. Điều này sẽ gây mất thẩm mỹ cho hồ nuôi, nên mình đã phải mua cái lưới lan này để che lại để hạn chế bớt nắng. Như mọi người đã thấy thì sau khi che cái lưới lan này lên thì cái khu vực nuôi cá của mình đã giảm được ánh nắng gay gắt. Tuy nhiên, cá còn ánh sáng để phát triển và lên màu đẹp. Vì vậy, nếu có điều kiện thì mình nghĩ bạn nên đặt hồ ở nơi có bóng râm, tránh ánh nắng trực tiếp trong một thời gian dài. Thêm một cái lưu ý nữa cho mọi người là nên tránh đặt dưới cây lớn, vì lá cây nó rớt xuống và phân hủy thì có thể làm ô nhiễm môi trường nước nuôi. Nước mưa có thể làm thay đổi đột ngột pH của hồ cá và làm cho con cá của mình nó bị sốc nước. Vì vậy mình khuyên mọi người nên dùng đồ che lại, hoặc nếu có điều kiện hơn thì nên thiết kế một cái mái che để hạn chế nước mưa nó rơi trực tiếp vào trong hồ. Có lần trời mưa lớn thì nước trong hồ nó bị tràn ra ngoài, kéo theo cá con luôn. May mà mình phát hiện kịp. Sau cái vụ đó thì mình rút thêm được cái kinh nghiệm là hồ nuôi cá ngoài trời cần có thêm một cái khu vực để xả tràn, để tránh nước và cá con bị tràn ra ngoài khi trời mưa lớn. Ở những video trước, mình đã liệt kê những loại cá phù hợp để nuôi ngoài trời. Bạn có thể xem lại để chọn cho mình những loại ưng ý nhất. Tiếp theo đây là một trong những bí quyết giúp bạn nuôi cá ngoài trời luôn khỏe mạnh, đó chính là bổ sung vào hồ nuôi một ít bèo nhật, rong hay là cây thủy sinh, vừa giúp che bớt nắng, vừa tạo được chỗ trú ẩn cho cá. Rễ bèo có tác dụng lọc nước một cách tự nhiên nhằm cải thiện chất lượng nước cho hồ nuôi. Ngoài ra, một số loại bèo tắm còn là nguồn thức ăn tự nhiên cho cá khi đói. Và sau đây, có lẽ là điều mà mọi người mong chờ nhất ở trong video này, đó chính là phần quà tặng. Lúc mới chơi thì mình cũng như mọi người, xem ở trên mạng và cho cá ăn lung tung, từ cơm nguội cho tới các loại cám viên siêu rẻ, thì cũng tạm cho là được đi, nhưng cá cứ yếu và sẽ chết dần. Nguyên nhân là thức ăn không đủ dinh dưỡng và mau tan trong nước. Nhiều khi cá ăn không hết sẽ làm hư nước rất là nhanh, gây ảnh hưởng đến cá. Sau một khoảng thời gian chơi có kinh nghiệm thì bây giờ mình sẽ chọn một loại thức ăn nổi, ít tan và phù hợp để nuôi các loại cá thủy sinh. Và đây là cái loại thức ăn mà mình thường hay sử dụng. Mọi người có thể tham khảo thử loại này để cho cá ăn nhé. Mùi rất thơm và cá rất thích ăn. Mình rải một ít cho cá ăn thử và cá ăn hết sạch trong vòng 1 nốt nhạc. Ưu điểm của loại này là hạt nổi, lâu tan, giúp cho các bạn dễ dàng kiểm soát được lượng thức ăn nếu cá ăn không hết. Quan trọng là không làm đục nước nên mình cũng đỡ phải thay nước nhiều. Đặc biệt, trong video hôm nay mình có dành ra 20 phần thức ăn này để làm quà tặng cho mọi người. Bạn hãy bấm like video này và để lại bên dưới phần bình luận là nhận quà tặng và một góp ý bất kỳ. Sau đó hãy chụp màn hình gửi Zalo để mình xác nhận là được. Mọi người hãy yên tâm, quà tặng là hoàn toàn miễn phí. Bạn chỉ cần thanh toán phí ship cho shipper là được. Tiếp sau đây cũng là một mẹo nhỏ quan trọng để giúp hồ nuôi cá ngoài trời của mọi người luôn sạch sẽ. Đó chính là bổ sung vào hồ cá lau kiến, cá chuột hay là ốc Nerita sẽ giúp bạn kiểm soát rêu tảo một cách hiệu quả hơn. Mấy em này cũng có thể được coi là lao công chăm chỉ. Tụi nó ăn rêu tảo bám trên thành hồ và lá cây. Lúc trước thì cứ vài ngày mình phải cọ rửa hồ một lần, giờ thì cả tuần luôn mà nó vẫn sạch. Đây là một cái giải pháp tự nhiên mà vô cùng hiệu quả mà bạn nên trải nghiệm, mình nghĩ nó rất là tuyệt vời. Bạn nên dùng các vật liệu lọc như là than tổ ong, sứ lọc hay là magic để lót nền. Những vật liệu lọc này là ngôi nhà để cho vi sinh trú ẩn, hỗ trợ cải thiện chất lượng nước cho hồ. Bạn nên thay khoảng 20-30% nước mỗi tuần để giữ chất lượng nước được ổn định. Đừng quên bổ sung vào một ít vi sinh để hỗ trợ làm trong nước và cân bằng hệ sinh thái.
Và có một lưu ý nữa là bạn không nên thay 100% nước một lần để tránh tình trạng cá bị sốc nước. Nếu bạn thấy hướng dẫn này hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video khác nhé.